Hôm nay em xin giới thiệu với các bác cái sản phẩm của em hôm nay là cái bộ bàn phấn, một bàn và một đôn, toàn bộ là gỗ cẩm ta hết nhá. Đến cả gỗ cẩm ta 100%, không có nai tạo cái gì. Đến cả cái chi tiết nhỏ nhất như cái ngăn kéo này em cũng làm mộng hết này. Đấy, cũng đều toán nhân hết. Hàng được làm chọn lọc kỹ càng nhá. Bác nào yêu thích thì liên hệ cho em tư vấn chi tiết cụ thể nhá. Cảm ơn các bác đã xem nhé.